mời Phật Thánh Đỗ hướng dẫn thiền trong cái buổi thiền chung hôm nay ạ. Yeah. Mời tất cả quý vị chúng ta bắt đầu vào buổi thiền chung. Hôm nay Thánh Đỗ rất hân hạnh được Phật chỉ định dẫn buổi thiền cho chúng ta. Tất cả vào chọn cho mình một vị trí thật là thoải mái. Lưng dựng thẳng, mắt hướng nhìn xuống một chút. Ta đưa ra quyết tâm lần đầu tiên kể từ bây giờ cho đến 15 phút tới. Tôi sẽ hành thiền với quán sát bó cơ và rải tâm từ mà không có bất kỳ chuyển động nào. Kể từ bây giờ cho đến 15 phút tới, tôi sẽ hành thiền với quán sát bó cơ và rải tâm từ mà không có bất kỳ chuyển động nào. Kể từ bây giờ cho đến 15 phút tới, tôi sẽ hành thiền với quán sát bó cơ và rải tâm từ mà không có bất kỳ chuyển động nào. Ta đưa tâm hướng lên vùng thịt trên đỉnh đầu, cho phép các bó cơ và thớ thịt trên vùng đầu được phép nặng và luôn biến đổi. Tiếp theo, ta đưa tâm hướng tới vùng trán, mắt, mũi, môi, cằm, má, tai và vùng sau đầu. Ta cho phép tất cả các bó cơ và thớ thịt toàn bộ xung quanh vùng đầu được phép nặng và luôn biến đổi. Tiếp theo, ta đưa tâm hướng tới vùng cổ, vai, cánh tay trên, khuỷu tay, cánh tay dưới, cổ tay, lòng bàn tay, các ngón tay, đầu các ngón tay, vùng ngực, bụng, vùng lưng. Ta cho phép tất cả các bó cơ và thớ thịt ở toàn bộ vùng thân trên được phép nặng và luôn biến đổi. Tiếp theo, ta đưa tâm hướng tới vùng mông, đùi, đầu gối, cẳng chân, gót chân, lòng bàn chân, các ngón chân và các đầu ngón chân. Ta cho phép tất cả các bó cơ và thớ thịt của toàn thân được phép nặng và luôn biến đổi.
Và ta cũng cho phép tất cả các thân phận của toàn thân được phép nặng và luôn biến đổi. Và bây giờ ta hãy chia sẻ tâm từ đến tất cả chúng sanh với tâm không mong cầu và bắt ép. Bắt đầu từ căn phòng của mình. Nguyện cho tất cả chúng sanh trong căn phòng được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sanh ở trong tòa nhà được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sanh ở ngôi làng hoặc khu phố được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sanh ở thành phố này hoặc tỉnh này được bình an.
Nguyện cho tất cả chúng sanh ở quốc gia này được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sanh ở châu lục này được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sanh ở hành tinh này được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sanh ở toàn vũ trụ được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sanh bao gồm cả tôi được bình an. Thời thiền sắp kết thúc. Ta hãy đưa ra quyết tâm lần cuối thầm lặng trong tâm. Kể từ bây giờ, tôi luôn luôn giữ sự bình tĩnh. Kể từ bây giờ, tôi luôn giữ sự bình tĩnh. Kể từ bây giờ, tôi luôn giữ sự bình tĩnh. Với quyết tâm đó, ta nhẹ nhàng từ từ chuyển sang tư thế phụ. Và dành thêm 1 phút để cảm nhận sự bình an ta vừa đạt được trong phiên thiền. Phiên thiền đã kết thúc. Xin mời tất cả quay trở lại phòng quân.
Very well. Thank you, Bante. Well done. Yes, Bante. Before we start the Dhamma talk, would you kindly give us 3 practices and 8 precepts, Bante? Yamahang vadami tang vadetha. Amapante, Aham bhante. aham bante, Visaranena saha. tisaranena saha, Attanga samanagatam. athanga samanangatam, Uposatha silang. uposatha silang, Dhammang yajami. dhammang yajami, Anuggahang katva. anugahang katva, Silang detha me bhante. silang de thame bante, Anukampang upadaya. anukampang upadaya, Dutiyampi aham bhante. dutiyampi ahang bante, Visaranena saha. tisaranena saha, Attanga samanagatam. athang gasamanagatam, Uposatha silang. uposatha silang, Dhammang yajami. dhammang yajami, Anuggahang katva. anugahang katva, Silang detha me bhante. silang de thame bante, Anukampang upadaya. anukampang upadaya, Tatiyampi aham bhante. tatiyampi ahang bante, Visaranena saha. tisaranena saha, Attanga samannagatam. athang gasamanagatam, Uposatha silang. uposatha silang, Dhammang yajami. dhammang yajami, Anuggahang katva. anugahang katva, Silang detha me bhante. silang de thame bante, Anukampang upadaya. anukampang upadaya. Namo tassa Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa. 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 Buddhang saranang gacchami, dhammang saranang gacchami, sanghang saranang gacchami. Buddhang saranang gacchami, dhammang saranang gacchami, sanghang saranang gacchami. Dutiyampi buddhang saranang gacchami, dutiyampi dhammang saranang gacchami, dutiyampi sanghang saranang gacchami.
Dutiyampi Buddhang Saranang Gacchami, Dutiyampi Dhammang Saranang Gacchami, Dutiyampi Sanghang Saranang Gacchami. Tatiyampi Buddhang Saranang Gacchami, Tatiyampi Dhammang Saranang Gacchami, Tatiyampi Sanghang Saranang Gacchami. Tatiyampi Buddhang Saranang Gacchami, Tatiyampi Dhammang Saranang Gacchami, Tatiyampi Sanghang Saranang Gacchami. Saranaгаmanang paripurnang Amapante Panatipata veramani sikkhapadang samadhiyami. Panatipata veramani sikkhapadang samadhiyami. Adinnādāna veramani sikkhapadang samadhiyami. Adinnādāna veramani sikkhapadang samadhiyami. Abrahmacharya veramani sikkhapadang samadhiyami. Abrahmacharya veramani sikkhapadang samadhiyami. Musāvādā veramani sikkhapadang samadhiyami. Musāvādā veramani sikkhapadang samadhiyami. Surameraya majjapamādātthāna veramani sikkhapadang samadhiyami. Surameraya majjapamādātthāna veramani sikkhapadang samadhiyami. Vikala bhojana veramani sikkhapadang samadhiyami. Vikala bhojana veramani sikkhapadang samadhiyami. Nacha gita vadita. Nacha gita vadita. Visukadassana. Visukadassana. Mala gandha vilepana. Mala gandha vilepana. Dharana mandana. Dharana mandana. Vibhusanathana veramani sikkhapadang samadhiyami. Vipassanathana veramani sikkhapadang samadhiyami. Ujjasayana mahasayana veramani sikkhapadang samadhiyami. Ujjasayana mahasayana veramani sikkhapadang samadhiyami. Tisaranena saddheng atthanga samanagatang uposatha silang dhammang sadhukang surakkitang katva appamadena sampadetha. Amapante. May you be happy, may you be healthy, may you soon attain the eternal bliss of Nibbana. Sadhu, sadhu, sadhu. Thank you very much, Bante. Now it's time for the Dhamma talk. Would you like kindly teach us, Bante? Very well. So there was a question about how to deal with a depressed student. Mời chị Trân hỗ trợ cho đại chúng dịch phần này ạ. Cảm ơn chị ạ. If you have a student who is depressed, who is anxious, who is worried, who is afraid, who is disappointed with themselves, you need to listen to what they have to say. Ở đây sư nhận được một câu hỏi là làm sao để giúp một người học trò hoặc là một người mà bị trầm cảm. Thì những cái người mà có vấn đề về tâm lý bị trầm cảm thì họ sẽ lo lắng, họ sẽ cảm thấy sợ hãi, họ sẽ cảm thấy thất vọng với chính bản thân họ. Thì việc đầu tiên mình có thể làm là lắng nghe. So there are quite a few rules on how to communicate. There is a whole university course, 2 months course, actually no, 5 months course, just and only about how to listen
what the person says, if they are depressed or anxious or afraid or worried, or if they have any trouble, difficulty that they want to share with you. But we will not have 5 months here to go through all of those rules and suggestions and things. So I will only summarize, and you need to continue with self-study. You need to watch relevant YouTube videos and maybe get a book, like the book that we have to follow at the university, the textbook. It is called, I will tell you how it's called. I actually just finished reading it yesterday. And it's a moment, coming soon. Let me translate the part. Có một vài cái cách để mà mình học cách để mà truyền thông, để mà cách giao tiếp. Thì ở đại học á, có thể những cái khóa học về truyền thông, học về giao tiếp có thể kéo dài 2 tháng hoặc thậm chí là 5 tháng, chỉ cho mình biết được làm cách nào và như thế nào mình có thể lắng nghe một người mà họ có khó khăn, họ cảm thấy họ có vấn đề về tâm lý, họ cảm thấy lo lắng sợ hãi, hoặc là họ cảm thấy có một vấn đề gì đó mà họ muốn bày tỏ cho mình biết. Tất nhiên là ở trong cái buổi ngày hôm nay thì sư không thể nào mà sư đi qua hết được tất cả những cái cách đó, mà mình chỉ có thể tóm tắt lại thôi. Và bạn, tức là vị nào mà muốn tìm hiểu sâu hơn thì có thể tự học hoặc là có thể đọc thêm tài liệu. Thì ở đây sư có post cho mình một cái cuốn sách. Đây này là như là sách giáo khoa luôn rồi đó. This is textbook. Yes, it's the university prescribed textbook. Yeah, I can tell by the 7th edition. Dạ thì ở đây là đây là một trong những cuốn sách giáo khoa mà sư đang học qua. Pearson. Yes. So I will just share with you some of the basics on how to listen, and you will have to continue with practice whenever you're talking with your friends or parents or family or other people or the students during this course. You will benefit very much if you follow these rules. Ở đây thì sư sẽ nói sơ qua về những cái cách căn bản nhất, và tất nhiên là mình sẽ phải tự thực hành khi mà mình phải tự thực hành và nhận biết khi mà mình nói chuyện với lại gia đình, bạn bè, hàng xóm, đồng nghiệp. Thì và nếu mà các bạn thực tập như vậy thì các bạn sẽ thấy được là cái việc giao tiếp của mình nó sẽ trở nên hiệu quả hơn rất là nhiều. So first of all, do not advise. Đầu tiên là đừng đưa ra lời khuyên. Do not advise, do not ask questions. These two things. Đầu tiên là đừng đưa ra lời khuyên, cái thứ hai cũng đừng đặt câu hỏi. Okay, so of course you need to give advice and you need to ask questions, but you avoid that to the maximum. All right, you try to avoid giving advice because the other person will say, this doesn't work for me, or I already tried it and it does work for me. Yeah, I know about it. So I don't like that. So you don't want to listen that kind of reaction. It will also, how to say that, reduce the quality of your relationship of the person. So, and if you ask questions, the problem is that if you ask too many questions, of course you will ask questions, but if you ask too many questions, then the person may feel interrogated and not comfortable. Vậy thì mình sẽ nhắc lại là đầu tiên là mình sẽ không đưa lời khuyên, cái thứ hai là không đặt câu hỏi. Tất nhiên là mình sẽ không thể không đưa lời khuyên và mình sẽ không thể không đặt câu hỏi được, nhưng mà mình sẽ giảm thiểu cái mức độ của hai cái này nhất có thể. Tại vì khi mà mình quá, tức là khi mà mình đưa ra lời khuyên ngay lập tức hoặc là nhiều thì mình sẽ nhận được cái phản ứng là thôi cái này tôi biết rồi, là tôi sẽ không làm được, tức là cái cách này tôi biết rồi và nó không có hiệu quả đối với tôi. Cái này tôi biết rồi, hoặc là tức là những cái phản ứng như vậy á, thì nó
làm cho cái chất lượng cái mối quan hệ của mình và cái người mình đang trò chuyện bị giảm xuống. Đồng thời là khi mà mình hỏi quá nhiều câu hỏi thì cái người bị hỏi á, họ sẽ cảm thấy bị thẩm vấn á, tức là ở trong cái phản ứng là bị thẩm vấn và họ sẽ không cảm thấy thoải mái. All right. So first we have minor encouragers. Those are movements and little words that encourage the other person to explain what is going on. So you use the words, tell me more. Can you tell me more? I want to know more. What else should I know? And so on. So you are using these encouragers. And with these encouragers, there come minor encouragers, such as nodding. Aha. Yes. Đầu tiên thì mình sẽ có những cái tức là để khuyến khích cái người được hỏi chia sẻ thì mình sẽ có thể có những cái gọi là sự khích lệ, những cái sự khích lệ rất là rõ ràng là bởi như lời nói, ví dụ như là những cái câu nói như là bạn có thể cho tôi biết thêm được không, có cái gì đó mà tôi nên biết thêm không, hoặc là bạn có thể kể thêm được không, hoặc và bên cạnh đó nó sẽ có những cái khích lệ nhỏ được bổ trợ, ví dụ như là những cái gật đầu, nhìn, kiểu những cái comment, tức là những cái nhận xét rất là ngắn, ví dụ như là yes hoặc là yeah, kiểu như là mình đang khích lệ cái người đó nói chuyện, kể ra thêm cho mình. So those are encouragers that help the person to understand that you're listening. All right. As you're listening, they will tell you more. You should not assume that you understand, because you don't. Every person is unique and every person's situation is unique. So you need to listen, you need to understand, and you need to remember. Because then when they say something that conflicts with what they said before, you need to be ready to confront. You need to say, well, previously you said this, now you're saying that. How should I understand that? Okay, so you need to be, you need to remember everything the person says. Somehow you need to be very attentive in the present moment. All right, so you look into the person's eyes, you are leaning toward the person, you need to be relaxed a little. So that's the solar system, you know. S means that you sit squarely. So you sit towards them, not by looking somewhere else. No, you sit squarely, solar. All right. Then you need to have open posture, not like this. Okay. You need to have open posture when you're listening to the other person. 2, you need to be leaning forward. 3, eye contact. And R, relaxed. Solar with E. Okay, solar. So this needs to be maintained throughout the time that you're talking with the person. And you need to be very attentive and listening, and do not judge, because they believe that what's happening is true. So as soon as you start to think that it's not, from your point of view, which doesn't understand their situation, then you unnecessarily reduce the quality of the relationship. Ok. Tất cả những cái sự khích lệ về lời nói hoặc là về cái cử chỉ giao tiếp á, đều là để mình cho cái người cái người kia biết rằng, đều để cho cái người kia biết rằng là tôi đang lắng nghe bạn. Mình không bao giờ nên cho rằng mình đã biết cái nội dung đó rồi, tại vì mỗi một người đều là một cá thể độc lập, và mình không có, và họ đều có cái câu chuyện riêng cũng như là cái cảm xúc, tình cảm riêng. Và khi mà mình lắng nghe họ một cách cẩn thận và chú tâm á, thì khi mà nó có một cái khi mà trong cái câu chuyện của họ có một cái gì đó nó không có đồng nhất, tức là chi tiết trước và chi tiết sau nó chọi nhau, thì mình có thể nhận ra được ngay. Và mình chỉ có thể làm vậy khi mà mình rất là chú tâm vào cái câu chuyện của họ, và
mình lắng nghe thật sự. Thì ở trong giao tiếp á, nó có một cái gọi là SOLE, SOLE, là khi mà mình ngồi, tức là đầu tiên là square, tức là mình ngồi ngồi đối diện trực tiếp với người đó, chứ mình không có ngồi và nhìn một hướng khác. Cái thứ hai là cái open posture, là dáng ngồi, tức là mình sẽ mở, mở cái dáng ra, chứ không phải là mình ngồi khoanh tay lại. Bởi vì khi mà khoanh tay lại thì mình sẽ cảm giác rất là đây là một cuộc đối thoại đóng. Cái thứ ba là leaning là mình hơi nghiêng người nhẹ về phía cái người được nghe, để họ cảm thấy là họ đã được lắng nghe, họ được chú ý. Và cái thứ tư là chữ E á, là eye contact, là mình sẽ luôn luôn nhìn thẳng vào mắt họ, tức là mình duy trì cái sự giao tiếp bằng mắt đối với cái người đang được nghe. Và một điều nữa là mình sẽ không bao giờ mình nên đánh giá hoặc là mình nhận xét, mình phán xét cái câu chuyện của người ta cả. Tại vì khi mà một người nói ra một câu chuyện nào đó thì bản thân họ đang tin vào cái câu chuyện đó là thật. Nên là khi mà mình nói rằng khi mà mình bắt đầu phán xét, mình bắt đầu nhận xét và mình cho rằng cái câu chuyện họ kể là không có thật, theo như cái thế giới quan của mình, theo như cái cách nghĩ của mình, thì nó sẽ làm cho cái mối quan hệ, tức là cái sự tin tưởng, mối quan hệ của mình và cái người kia bị giảm sút. Right. So then you listen and listen and listen and listen. So the person is telling you things, you nod, you say, then you say, tell me more, and you try to explore the situation so that you understand more and more and more. Ideally, you go as deeper as possible. 2-3 sentences don't work. 5-10 don't work. You may need to listen 30 minutes, 1 hour, until you find out what is actually really the reason. Try to think behind the curtains. You know, the person may be sharing with you some feelings. You need to be careful about those feelings. So if they say, it makes me really distressed when I'm thinking about the situation that happened to me several years ago with my wife. And then you need to react on that. And that is called paraphrasing. When you paraphrase, you say basically what the person said, but in different words. You cannot just parrot it. So you say it in different words. So you say, you feel uncomfortable when you think about a past experience with your wife. And you say it as a statement, not as a question. So that's called paraphrasing. And you need to learn to paraphrase, because when you paraphrase, the other person will find out that you did not understand. Or they will find out that you understood. So you need to learn this paraphrasing. Và tiếp theo đó thì tất cả những gì chúng ta phải làm là lắng nghe. Và mình cố gắng mình tìm hiểu cái câu chuyện đó một cách sâu sắc nhất có thể. Tất nhiên là 1-2 câu nói, một hai câu nói ngắn ngủi, hoặc là kể cả 3-4 câu nói ngắn ngủi, nhiều khi sẽ không có lột tả hết được cái câu chuyện, và mình sẽ không có, tức là nó đi không đủ sâu. Và có một cái mình phải học nữa là cái cách mà lặp lại á, cái cách lặp lại cái nội dung cái người đó nói. Ví dụ như là khi mà họ nói về một cái cảm xúc, thì mình sẽ phản ứng lại, tức là khi họ kể về một cái cảm xúc của họ thì mình có thể phản ứng lại bằng cách là mình nói về cái vấn đề đó theo một cái cách khác. Ví dụ như người ta nói là tôi cảm thấy rất là mệt mỏi và rất là căng thẳng khi nghĩ về cái chuyện là tôi và vợ tôi đã cãi nhau cách đây vài năm, thì mình có thể nói lại cái câu này theo một cái cách diễn tả khác, là tức là bạn tôi biết rằng bạn cảm thấy không thoải mái khi nhắc về một cái gọi là một cái kinh nghiệm, không phải nói là về mặt khi nhắc về một cái chuyện
buồn hoặc là một cái chuyện không được vui trong quá khứ, thì tất nhiên là sẽ có những cái cách để mà mình lặp lại, tức là có những cái cách này cách kia và mình đều phải học hết. Tại vì khi mà mình lặp lại theo một cái từ ngữ khác á, thì cái người được nghe họ sẽ biết rằng mình hiểu hay không hiểu họ đang nói gì. Tức là nếu mà mình không hiểu họ đang nói gì mà mình nói lại cái câu nói của họ một cách khác thì họ cũng sẽ nhận ra được liền. Và nếu mà mình hiểu thì họ cũng sẽ cảm nhận được ngay. All right. So this was paraphrasing. Then we have summarizing. So in summarizing, if the person talks long and long, then you will need to summarize for the person and for yourself. You know, summarizing is saying the same thing in a concise form. So they were talking about their history, what happened, and then how it developed in some problem, and then they resolved it partially, then there was another problem, and so on and on. So then you need to summarize. So you say, can you please make sure that I understood and remember correctly? And then you say, so first, for example, 5 years ago, this and that happened, then you could resolve it this and that way. Then another problem happened, and now you are dealing with this kind of problem. So you make a kind of summary in a few short sentences out of those 30-60 minutes so that you know what's going on. Và tiếp theo đó nữa thì so that you have some structure. It helps you to gain some structure, and it helps you to make sure that you have got the main points of the story. Và tiếp theo đó nữa thì mình nên biết cách tóm tắt. Tại vì tất nhiên là khi mà người khác kể chuyện thì họ sẽ kể một câu chuyện rất là dông dài, có thể kéo dài 30 đến 60 phút. Thì khi đó việc của mình sẽ là tóm gọn cái nội dung đó trong một vài câu ngắn gọn. Mình làm như vậy là để bản thân mình sẽ hiểu được cái câu chuyện, tức là hiểu cái câu chuyện lan man. Cái câu chuyện tuy là nó có thể rất là lan man nhưng mà mình sẽ hiểu một cách cấu trúc có hệ thống, và mình không bị bỏ sót qua những cái điểm chính yếu của cái câu chuyện này đó kể. All right, so that was summary. Then you have feelings. You need to be careful about feelings. If you can be careful about feelings, then you can go the deepest. Probably that's one of the most powerful technique, how you can really uncover what's the problem. So when the person says, oh, you know, when my wife shouts at me, I feel like I really want to go somewhere else. I don't want to see her anymore. So that person was talking about wife, but you are not interested in his wife. That's not your problem. You are dealing with the feelings of the person. So feelings, reflecting on feelings is a kind of paraphrasing, but it's a special paraphrasing because you talk about the feelings. And feelings are not feelings like, oh, I think tomorrow will be raining. No, not that kind of feelings. We are talking here about feelings in the heart. We are talking here about the emotions, about the emotional mental state. That's what I mean when I say feelings. And when you're reflecting feelings, you need to, again, see behind the curtains, you need to see what's under the surface of what the person is saying. So you need to also observe their facial expressions, their tone, the speed of their speech, and the deeper meaning of what they say. Và cái thứ ba, và cái tiếp theo là cảm xúc. Hãy thật là cẩn thận với cảm xúc, tại vì đây là một cái công cụ rất là tốt, và sẽ là cách mà mình có thể cảm nhận được cái câu chuyện một cách sâu sắc nhất. Thì khi mà ví dụ như là một người nói về một cái cảm xúc, nói về cảm xúc của họ với vợ của họ chẳng hạn, thì tất nhiên là thứ mình quan tâm sẽ không phải là vợ của người ta, mà là bởi vì đó không phải là vấn đề của mình, là cái mình quan tâm là cái mà cái người đó cảm thấy cái gì. Khi nói về cảm xúc thì
sư không có nói là cảm xúc yêu thích đơn thuần, mà là cái trạng thái tâm, tức là cái cảm xúc của cái trạng thái tâm luôn á. Thì lúc đó mình sẽ phải quan sát tông giọng, biểu cảm khuôn mặt và tốc độ nói. Những cái chi tiết nhỏ đó sẽ có thể nói lên, có thể cho mình thấy là tức là ngoài những cái lời nói bề mặt thì thật sự đằng sau đó cái người này đang cảm thấy như thế nào. All right, so that's reflecting on feelings. An example. So suppose the person says, I feel very disappointed that when my wife is shouting at me and I want to go away and never see her anymore. So then you need to understand the feelings. So the person says they are disappointed. You do not parrot the word, but you try to find what exactly is the problem. So you can say, so you can then paraphrase or reflect on the feelings and say, it seems that you feel uncomfortable when you feel sometimes uncomfortable when you communicate with your wife. And this is totally enough. You do not want to support them in any of their decisions, because you want to open up their power to find out more options, to get more freedom, to make better decisions. So you do not say, oh, yeah, that's actually right. If your wife shouts at you, go away as far as you can. No, don't do that. And also do not side with the other person who they feel is causing them problems. So do not say, well, of course, I already know you. You're so bad that everybody would shout at you. No, that also doesn't work, right? You should not side with the other person. You should not side with this person as well. You only listen and you want to understand the situation so that you can gradually help them find out their answer if possible. As they talk, they explore their situation. In many cases, the people are able to find their own solution, and that is the most powerful. So the best, your intention is to help them find their own solution rather than to provide advice or any suggestion. Instead, you let them talk and talk and talk until they realize what would be the best solution for their difficulty. Sư lấy một ví dụ, là ví dụ như một người nói là tôi cảm thấy rất là thất vọng khi mà vợ của tôi lên giọng, tức là vợ của tôi quát vào mặt tôi và tôi muốn bỏ nhà đi và tôi không bao giờ muốn nhìn thấy cô ấy nữa. Thì cái cách mà mình lặp lại, tức là mình lặp lại cái lời của người đó thì nó sẽ có thể là có vẻ như bạn cảm thấy không có được thoải mái lắm khi mà giao tiếp với vợ của mình, đúng không? Không, khi mà giao tiếp với vợ của mình, nó không phải là một câu hỏi nha, đó là một câu khẳng định, không phải gọi là một câu gọi là có thể dấu chấm chứ không phải là dấu chấm hỏi. Thì trong trường hợp này mình sẽ không có tức là mình không có về phe một ai cả, tức là mình không có về phe với người đang nói, bởi vì mình không, tức là mình không có đồng ý với cái quyết định của họ là bỏ đi và không bao giờ thấy, tôi không bao giờ muốn nhìn thấy vợ của tôi nữa, thì mình sẽ không có đồng ý với cái quyết định của họ. Bởi vì cái mà mình muốn thì không phải cái mình muốn, mà cái mà mình cần làm á là để bản thân cái người đó họ có thể mở rộng cái khả năng của mình và bản thân họ có thể có những cái quyết định đúng đắn hơn và tốt hơn. Nhưng mà đồng thời mình cũng sẽ không về phe của cái người kia, tức là mình sẽ không nói rằng bạn của bạn la bạn là đúng rồi, tại vì bạn sống tệ quá đi nên là bạn bị như vậy là đáng rồi đó. Không, mình cũng sẽ không làm như vậy. Ở đây á tức là mình sẽ không về phe của người này hoặc là người kia, mình chỉ đơn giản là mình hỏi và mình để cho họ nói, tại vì từ từ
khi mà họ đã kể ra được hết rồi á, thì bản thân cái người đó sẽ tự tìm ra được cái giải pháp hoặc là câu trả lời tốt nhất cho họ. All right. So then, when you feel that you have pretty well understood what the person says, when you feel that the person has really said a lot, because it's almost impossible for them to say everything, so you just try to get as much as possible, then you can start setting a goal. So you set up a goal. You set up, you make sure that the person actually wants your help. And you need to find out what exactly they want help with. So you find it out. And at that time, of course, you need to ask them. So, what can I do for you? So would you be interested in looking deeper or in searching for solution for your challenging communication with your wife? Would you be interested in finding solution for your decreasing the number of your depressive events? Or would you be interested in discussing more about how to resolve your fears regarding whatever, dogs or spiders or whatever it is that they came with to you? Và tất nhiên là đến một lúc khi mà họ đã có nói, tất nhiên là mình sẽ không thể nào đợi là người ta nói hết tất cả mọi thứ được, vì không phải lúc nào điều đó cũng là có thể. Thì đến một lúc thì mình sẽ phải có một cái mục tiêu, tức là mình sẽ phải đặt ra một cái mục tiêu cho họ. Đầu tiên á là mình phải chắc chắn rằng người này có cần sự giúp đỡ của mình hay không, và thật sự cái gì là cái mà họ cần mình giúp. Ví dụ như mình có thể hỏi họ là: tôi có thể làm gì cho bạn? Liệu bạn có ý là liệu bạn có cảm thấy rằng bạn muốn giảm, tức là giảm cái sự khó khăn, ý là giảm thiểu cái sự khó chịu của mình xuống hay không? Hoặc là liệu bạn có hứng thú với việc là liệu bạn có sẵn sàng để nói về nói về cách đối trị với lại nỗi sợ của bạn hay không? Thì nỗi sợ đó có thể là về bất kỳ cái gì. All right, so you need to set the goals and you need to write them down. And the person needs to be perfectly clear that you are the one who should help them with achieving that goal. So you need to be pretty clear about what is your role. Until you first create a good relationship by listening. Step 2, until you excellently understand what is the situation of the person. We call them client of the person. And until you clearly understand what the person actually wants to achieve with you, with your help, you should not help at all. You should not provide any suggestion, any advice, any help, anything, because that would be a disaster and it could totally destroy the relationship. So step 1, listen. Step 2, understand the full picture. And step 3, set goals. Như vậy thì mình có thể nói là mình có thể... So first, relationship. Create a good relationship, listen and understand, and then set the goals. Như vậy thì mình có thể gọi là tóm gọn như sau, là cho tới khi mà mình có thể đạt được 3 thứ sau. Đầu tiên là có một cái mối quan hệ tốt, tức là một cái sự tin tưởng, một cái gọi là quan hệ tốt nhất định với cái người kia.
Cái thứ hai là cho đến khi mình có thể lắng nghe và hiểu toàn bộ cái câu chuyện. Và cái thứ ba, cho đến khi mà cái người mà cần giúp á, ở đây thì sư nói là ví dụ như là đi bác sĩ thì sẽ nói là bệnh nhân đi, nhưng mà mình gọi là người kia đi, cho đến khi mà người kia rất là rõ ràng về việc là họ cần cái gì, tức là họ có thể đạt được cái gì với sự giúp đỡ của mình. Cho đến khi là mình có cả ba điều kiện này thì mình không nên tức là mình không nên gọi là giúp, mình không có nên Bante. So until we reach the three, then we should not giving any advice, right? Or should not help at all. That's right. Mm-hmm. Well, ideally, you do not give advice ever, Yeah, but we do not help but at all. you do not provide any suggestions or Mm-hmm. any help at all. So Mm-hmm. these three are the basis for doing anything at all. So without these three, you should not move even a step. Vậy thì nếu mà đến khi mà mình có đủ ba yếu tố này hội tụ thì mình sẽ không có đưa ra bất kỳ một cái đề nghị hoặc là bất kỳ một cái sự giúp đỡ nào. Okay, got it? Mọi người theo kịp không ạ? No, I was asking you whether you have finished the translation. Oh yeah, I finished. Okay, so then when you have set up the goal, then you can start providing some encouragement. So encouragement is better than praise. Be careful, do not praise, encourage. Praise sometimes may feel like you take the person as a child, so avoid that. Praise and advice are very dangerous. When you give advice, you seem to be someone who knows everything, and if your advice is wrong, then you seem to be someone who knows nothing. Praise may feel like you are the mother or the father of the person, and so the person is a child. So that also may not be comfortable. Instead, you encourage. So you try to find the good things that the person was able to do and encourage the person to continue and develop those things. So you do not just encourage them to continue the same thing, but to develop, to progress in those good things that they have mentioned in their story. And based on this potential for development, which already is somehow found in the story that you have listened to carefully, then you can gradually progress towards achieving the goal. Và sau đó thì mình sẽ và sau khi là ba cái điều kiện ở trên đã hội tụ á, thì tiếp tới là mình sẽ động viên. Động viên ở đây không có nghĩa là khen ngợi. Khen ngợi thì tại vì khi mà mình khen ngợi á, thì nó sẽ cảm giác như là mình là cha mẹ và khen ngợi một đứa con, thì mình không có khen ngợi, mình là động viên. Cái lý do mà mình không có đưa ra lời khuyên á, một phần là cái lý do mình không đưa ra lời khuyên là vì nếu mà cái lời khuyên của mình đúng thì mình sẽ trở thành một người giống như là cái gì cũng biết. Nhưng mà nếu mà lời khuyên của mình sai thì mình sẽ là một người mà không biết cái gì hết. Nên là mình không đưa ra lời khuyên, mình cũng không đưa ra lời khen ngợi, mà mình chỉ đưa ra cái sự động viên thôi. Động viên ở đây là những thứ mà mình thấy tốt và những thứ mà mình thấy hay á, ở cái người kia thì mình sẽ động viên để họ tiếp tục phát triển những cái tốt đó. Thì từ cái việc phát triển này, từ việc phát triển những cái sự tốt của họ, mà từ từ họ có thể đạt được cái mục đích ban đầu đặt ra. All right, so two things help very much. One is grading, and the second one What is is grading. Yes, I will explain. So okay. One is two things help very much. One is grading, and with it reporting, and the second one is the so-called magic question. So grading is when the person is grading the level
of the difficulty and the level of their progress. So they are quantifying the situation. So for example, if they feel depressed, then you tell them, okay, so in the scale from 0 to 10, where 0 is very happy, energetic, enthusiastic, and totally fine, and 10 is feeling like being how would you say that? Well, feeling very sad, very uncomfortable, unable to move even with your eyes, to blink. So what would be the grade, what would be the number that you would give to your depressive event today and then yesterday? And you can ask them about the average. What about the last 7 days, average of your last 7 days? And they will say some number. They will say 6 or 3 or 8 or something else. And then what you can ask them is to continue monitoring their depression this way and write it down. They can monitor and grade. So they would write down at what time did their depressive event start, when it finished, and what would be the grade of the experience. Later, when you meet, they need to bring you the table. If they don't bring the table, there's nothing to talk about. They did not fulfill the homework. So obviously, but you need to find out why they didn't fulfill the homework, right? If they didn't fulfill it because they were moving to another place to live, or because they were traveling or something else, or because they were seriously ill, well, then of course that doesn't matter, and you give them another week to look at it. But if you see that indeed it's just out of disrespect towards the treatment, well, then you will have to tell them, I see that you did not fulfill the homework, so see you next time. We cannot move on without it. So then either they will realize it and they will do the homework, or they do not have that kind of appreciation for the treatment, so they will not appear anymore, or they will not speak about the problem anymore, because they will feel that it's actually resolved. You can always do only maximum you can do, not more. Yes? Can you say the last 2 sentences? Yes. So yeah, I catching about like until the homework, and if we knowing why they don't do the homework, then they give them more time. But after that, it seems like the connection is not there. Okay, so the point is that sometimes they don't do the homework because of serious reasons. Mm-hmm. If it is not a serious reason, well, then you just need to ask them to come again next time, next week, because, and explain that doing this homework is essential for achieving the goal. So then hopefully they will either understand, do the homework, come next time, or they will feel like this is not important, or they do not believe in this solution, so they don't come again. But always remember, you can do only maximum what you can do. You cannot do what you cannot do. Okay. So then second thing is, and I will have to go, so I will just finish it and go. So second thing is that, and that is especially helpful for the goals, for setting goals, is the so-called magic question. So magic question is that you tell them, what if you go to sleep tonight and tomorrow you wake up and a magical thing will happen? Everything will be happening, everything will be the way you would be very happy and satisfied, exactly according to your deepest expectations. In that case, what would happen? What would you do? What would happen right as you wake up? What would happen what would happen? And then they will say, oh, well, in that case, if I woke up
I would go to the kitchen and I would see my wife who would be smiling at me. And what would you then do? And they would say, well, I would smile at her and I would make her a coffee. And did you ever do this before for your wife? No, I didn't. You see? And then you discover a lot of things. So actually, and you can realize, so it's actually your wife's smile that is the condition for you to do something for your wife. And you can then explore the attitudes and ideas of the person who tries to achieve their goal. So you can gradually understand what they actually want and what is the obstacle. And you can look at the goals through the magic question, and you can also look at them through history. Usually, when people come to you with a problem, they already had it solved in the past. Well, they are now adult, right? They are already 40 years, 60 years. So they surely did not have that problem at some times in the past. So you ask them, did you ever were you ever free from this difficulty, from this challenge? Or did you ever enjoy this that you cannot enjoy now? Or whatever is the problem. And then they will say, yes, actually I did. And when was it? 10 years ago, or 2 years ago, or 1 week ago. And you ask them, so how was that? What was the difference? How did you do it? And then they will be concentrated on the positive side, rather than telling them, what did you do that you're suffering now? Instead, you ask them, what did you do that you enjoyed in the past? And so you turn them in the positive side, and they will be more interested in searching for solutions. Ideally, they find their own solutions. As much as possible, avoid giving advice. And if you want to give an advice, and you really cannot help yourself that you really must give an advice, well, then ask them whether they already did it before, instead of telling them to do it. So, for example, you will say, they are unhappy. For example, a man is unhappy with his wife, and you think, yes, but you surely do not, and you think, well, if this man praised his wife sometimes for what she's doing, surely their relationship would be better. And now you feel, I must give him the advice to praise his wife sometimes. Instead, you do not say, well, of course, you need to praise your wife. No, don't do that. Instead, you say, and did you ever actually praise your wife in the past? And you may find out some interesting things. For example, they would say, well, I did, but she never took it seriously. So in that case, you do not actually need to give that advice anymore. You basically already gave it, except the person did not reject. The person explained to you what is the goal. Again, you found a goal. You need to clarify your goals every time you meet, because the goals change as the time goes. So now the goal is to find out a way how to praise the wife in such a way that she cares. You do not speak about other people, because you cannot change other people. You are now helping the person who's talking with you. So you cannot say, oh, well, so let's find a way how to make your wife appreciate your praise. No, that doesn't work. That's a disaster. You need to always search ways for the person who you help, not for anyone else, because the other person is not present. And maybe they see it totally different. So trying to resolve another person's problem, whose problem, again, you don't understand at all, who you did not even see, let alone listen, you cannot help. But you need to help
from the point of view of the person who's talking to you. So you always somehow try to focus the situation on the person who's talking with you. So that is the first lesson, and we will probably continue next time. Now I will go, and I need to attend some other meeting. So it was a pleasure to see you, everybody. I hope that you will learn to listen, and that you will find out a way how to avoid giving advice, how to ask questions, and instead how to paraphrase, how to summarize, how to reflect feelings, how to provide they are minimal encouragers. That's the fancy word, minimal encouragers. How to provide minimal encouragers, how to set up goals, and then help the other person find their own solutions, which will make them so extremely happy and, interestingly, very thankful to you, although you just listened. May you be happy, may you be healthy, and may you soon attain the eternal bliss of Nibbana. Sādhu, Sādhu, Sādhu. Dạ, bây giờ Bante có một cái meeting khác nên là Bante sẽ đi. Con sẽ dịch nhanh lại cái phần mà hồi nãy Bante nói. Thì vị nào nghe rồi và muốn rời đi trước thì cứ rời ạ. Thì sau đó thì Bante có nói là sau khi mà mình có một cái mục tiêu rõ ràng á, thì sẽ có hai thứ mà giúp mình rất là nhiều, tức là giúp mình và người kia giao tiếp rất là nhiều. Đầu tiên là grading, tức là đánh giá, và thứ hai là hỏi những cái câu hỏi mang tính quyết định. Thì đánh giá ở đây là sao? Ví dụ mình có thể hỏi họ là trong thang điểm từ 1 tới 10 thì bạn sẽ đánh giá cái sự khó chịu, tức là bạn đánh giá sự giận dữ của bạn ở mức nào. Nếu mà nó là mức 0 là mức không giận dữ gì cả, và 10 là rất là giận dữ. Đó, thì tất nhiên là họ sẽ đưa cho mình một con số, đúng không? Thì mình sẽ nói họ là vậy bây giờ bạn đánh giá xem con số trung bình trong 7 ngày vừa rồi là như thế nào. Đó, thì họ đưa cho mình một con số. Sau đó mình sẽ nói họ là bây giờ mình cứ tiếp tục đánh giá cái cơn giận của mình, xem những ngày tới, theo dõi thêm những ngày tới nó sẽ như thế nào. Thì có phải là sẽ có hai trường hợp, một và xem và quan sát luôn là cái cơn giận đó khi nào mà nó bắt đầu và khi nào nó kết thúc, và nó ở mức thang điểm số bao nhiêu. Thì sẽ có hai trường hợp, một là họ sẽ quay lại với mình và họ cho mình biết là họ đã đánh giá cơn giận của họ. Hai là họ không có làm cái bài tập mình đưa ra. Nếu mà họ không làm bài tập mình đưa ra vì một cái lý do gì đó rất là bất khả kháng thì không sao. Còn nếu mà họ không làm bài tập mình đưa ra và họ không có một cái lý do nào đó cả, một lý do gì cả, thì mình sẽ cho họ biết là cái bài tập này rất là quan trọng trong cái việc là bản thân họ tự tìm hiểu cái vấn đề của chính mình. Nếu mà họ cũng không có thấy cái việc đó là quan trọng nữa thì tất nhiên là đó là tất cả những gì mình có thể làm được, tức là mình chỉ có thể làm nhiều nhất có thể thôi. Còn khi mà bản thân họ cũng thấy cái việc này đó là không có quan trọng, không có cần thiết thì mình cũng không thể làm gì hơn. Và rồi còn cái thứ hai là mình hỏi những cái câu hỏi gọi là những câu hỏi kỳ diệu á. Thì cái câu hỏi đó có thể là ví dụ như là bây giờ thử tưởng tượng xem, nếu mà bây giờ mình đi ngủ xong rồi sáng hôm sau bạn ngủ dậy và tất cả mọi thứ nó đều xảy ra theo cách mà bạn muốn, thì bạn sẽ thấy cái hình ảnh nó như thế nào? Thì người đó có thể trả lời là tôi thấy là tôi ngủ dậy, tôi đi vào bếp và thấy vợ tôi cười với tôi. Thì bạn có thể là vậy thì sau khi vợ bạn cười với bạn thì bạn sẽ làm gì tiếp? Thì có thể người đó sẽ nói là tôi sẽ pha cho cô ấy một cốc cà phê. Thì từ những cái câu hỏi như vậy mình có thể thấy rằng, tức là bản thân họ cũng có thể thấy rằng cái điều kiện cốt yếu để cho cái quan hệ của hai vợ chồng trở nên tốt hơn là người vợ cười với người chồng. Đó, tức là bằng cách hỏi những cái câu hỏi mở thì họ có thể nhận ra được cái họ muốn là gì và cái vấn đề cái trở ngại của họ là gì. Bởi vì thường á, khi mà bệnh nhân mà đến hỏi, khi mà bệnh nhân mà đã tìm đến mình để mà hỏi lời khuyên á, thì họ đã từng giải quyết vấn đề đó trong quá khứ rồi mà bản thân họ không nhận ra. Nên là nên là khi mà mình có thể đưa ra những câu hỏi để gợi nhớ cho họ về những lần mà họ đã giải quyết được nó ở trong quá khứ. Nó có thể là tuần trước, 10 ngày trước,
hoặc là 1 năm trước, hoặc là rất nhiều năm về trước. Nhưng mà riêng cái việc là mình hỏi là bạn thử nghĩ xem trong quá khứ á, thì mình đã vượt qua được cái chuyện này chưa? Thì như vậy họ sẽ cố gắng để nhớ lại những cái sự tích cực mà họ đã từng có để mà họ giải quyết được vấn đề này, thay vì mình hỏi họ một câu hỏi tiêu cực là bạn đang làm gì để cho cái chuyện này nó trở nên tệ hơn. Đó, tức là nếu mình hỏi họ là bạn đang làm gì để cho chuyện này trở nên tệ hơn, thì đó là một câu hỏi tiêu cực. Còn mình hỏi là bạn đã từng làm gì trong quá khứ để giải quyết cái chuyện này tốt hơn, thì đó lại là một cái câu hỏi tích cực, và nó khơi gợi cái sự tích cực trong cái tâm của họ. Và khi mà họ đi tìm cái câu trả lời á, thì tất nhiên là mình sẽ không có đưa mình sẽ không đưa cho họ một cái lời khuyên như ngay từ ban đầu đã nói, là mình đã không đưa cho họ một cái lời khuyên là bạn hãy khen vợ của bạn đi. Không, mình sẽ không nói như vậy. Mình sẽ nói là mình sẽ hỏi kiểu là bạn đã từng bao giờ khen vợ của mình chưa? Và thì có thể thì họ sẽ trả lời là tôi đã từng làm rồi, nhưng mà cô ấy không quan tâm. Thì mình sẽ lại tiếp tục mình sẽ tiếp tục hỏi tiếp để cho họ nhận ra một cái cách khen ngợi nào đó để cho cái người vợ của họ quan tâm. Cái mà sư muốn nói ở đây là mình không cố gắng để thay đổi cái người vợ, tại vì đó không phải là người mình đang đối diện trực tiếp, và có thể là ở cái góc nhìn của người vợ thì cái câu chuyện đó là một câu chuyện hoàn toàn khác. Cái mà mình đang cố gắng giải quyết ở đây là cái sự khúc mắc trong lòng của cái người chồng, tức là cái người mà đang trực tiếp nói chuyện với mình nè. Dạ, thì đó là nội dung, đó là tất cả nội dung. Thì kết lại thì sư có nói là sư mong rằng mọi người sẽ tức là để tháo gỡ vướng mắc cho người khác, thì mọi người sẽ học được cách đầu tiên là lắng nghe, có thể lặp lại, tức là một cách gọi là lặp lại các vấn đề của người ta một cách ngắn gọn, biết cách summarize là tóm gọn câu chuyện, có thể bắt được cái cảm xúc của họ, tức là có thể nhìn ra được cái cảm xúc của họ và họ đang muốn nói gì đằng sau cái câu chuyện của mình. Cũng như học cách có những cái sự khích lệ nhỏ bằng hành động, hoặc là bằng ngôn ngữ cơ thể, hoặc có những cái sự khích lệ lớn hơn bằng cách là những cái gật đầu, hoặc là những cái câu hỏi mở. Cũng như là biết cách đặt ra một cái mục tiêu rõ ràng là hai người sẽ đạt được cái gì thông qua cái buổi nói chuyện này. Dạ. Sư nói tới đó là sư đi out luôn rồi mọi người. Dạ. Cảm ơn mọi người. Dạ, chúng con xin thành kính tri ân Ngài Thiền sư Ashin Sarana. Xin cảm ơn quý vị đã đến lắng nghe. Xin cảm ơn chị Trân đã giúp cho đại chúng chuyển ngữ sang tiếng Việt. Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe và có những cái thời thiền an lạc. Hẹn gặp lại quý vị trong buổi tối ngày mai. Chúng con xin kết thúc luôn tại đây. Sādhu, Sādhu, Sādhu. Sādhu, Sādhu, Sādhu. Sādhu, Sādhu, Sādhu.